nhận con nuôi từ Ohio, cặp đồng tính kiện lên tòa tối cao tên từ New York City, New York. Một cặp đồng tính nam ở thành phố New York kiện tiểu bang Ohio lên đến tối cao pháp viện sau khi tiểu bang này từ chối đưa tên của hai người đàn ông lên giấy khai sinh của đứa con trai nuôi của họ. Vụ kiện của hai ông Joseph Vitali và Robert Thomas là một phần của vụ kiện tổng hợp từ bốn tiểu bang mà tối cao pháp viện Hoa Kỳ sắp sửa xét xử hai ông Vitaly và Thomas là phụ huynh của bé Cooper Thomas Vitaly, 23 tháng tuổi, một em bé khỏe mạnh ra đời ở Ohio. Cặp đồng tính này thành hôn ở New York vào tháng 9 năm 2011, hai tháng sau khi tiểu bang New York hợp pháp hóa hôn nhân đồng tính. Họ nhận một em bé ở Ohio làm con nuôi, nhưng tiểu bang Ohio cho biết là chỉ trong một hai người được nêu tên như là một người cha trên giấy khai sinh được sửa đổi của đứa bé. Ohio là một trong 113 tiểu bang vẫn còn cấm hôn nhân đồng tính. Hai ông Vitali và Thomas đang kiện tiểu bang Ohio cùng với ba cặp khác ở tòa liên bang. Đối với ông Vitali, việc đưa tên của cả hai người lên giấy khai sinh của bé Cooper là một quyền dân sự với những hệ quả thiết thực, chẳng hạn như quyền được thăm viếng tại bệnh viện và quyền thừa kế cho Cooper sau khi cả hai người cha qua đời. Đây được xem là vụ xử quan trọng nhất của Tối cao pháp viện trong năm 2015. Một phán quyết sẽ được đưa ra trước cuối tháng 6.